Trận chiến ở Nhân Chi Quan cả ba đại gia chủ đều trọng thương tạm thời về trị thương. Vô Tình không nói rõ thân phận của Đường Mị cho Lam Nguyên Sơn biết, chỉ nói trong lúc hỗn chiến Hoắc Ngân Tiên đã chết. Lam Nguyên Sơn đau đớn cực độ tự mình bế quan không ra ngoài. May mắn là mối hiềm khích giữa tam đại gia đã được hóa giải. Chu Bá Vũ khi biết mình trúng kế Đường môn trách lầm Lam Nguyên Sơn nên tự thấy hổ thẹn. Nhưng cũng hiểu được nỗi khổ của Đường Mị nên không tiết lộ chuyện của Đường Mị tránh để Lam Nguyên Sơn bị kích động. Sóng gió đã qua. Chỉ tiếc là những ngày yên ổn không lâu. Vì một trận cuồng phong sắp ập đến. Đêm nay Lãnh Huyết lại ngồi im lặng. Vì tối nay Tập Mai Hồng mời cơm chàng và thiết thủ. Vị tam tiểu thư nhà Tập gia sao lại hạ mình vào bếp chứ? Xong rồi, món bánh bao đặc biệt của bồn tiệm đã ra lò bảo đảm thơm ngon. Huệ ăn ngon miệng như thế chắc là thương thế đã khỏi, thật đáng mừng. Thương thế của chúng tôi đã khỏi, ngày mai là phục chức lại phải chạy đông chạy tây vì vậy bữa cơm của cô nương thật đúng lúc. Sau trận Tập gia Trang thiết thủ và Lãnh Huyết bị trọng thương nên Gia Cát tiên sinh để hai người yên tĩnh dưỡng thương. Sao, hợp khẩu vị chứ? Ngon tuyệt, không ngờ Tập cô nương ngoài đao pháp ra còn biết nấu ăn nữa, đúng là chân nhân bất lộ tướng. Ai cưới được cô nương về làm vợ chắc là phước đức lắm nhỉ tứ đệ. Hà hà, Thiết Nhị gia Doang cười tôi, bổn tiểu thư đâu có bản lĩnh đó, người nấu ăn thực ra là người khác. Chính là bà chủ của tiệm, Tiểu Trân. Hôm nay mời cơm hai vị thực ra là để tạ ơn cứu mạng, nưa cơm đạm bạc mong hai vị đừng chê. Tiểu Trân cô nương khách sáo quá, đây là bữa cơm thiết mỗ thấy rất ngon. Nhị thiếu gia đã chính thức thành trang chủ, còn chuộc tôi ra khỏi lầu xanh, tiểu điếm này cũng là do huynh ấy bỏ tiền ra mua cho tôi. Tập Nhị gia tuy nhu nhược nhưng rất tốt bụng. Không những thế huynh ấy còn trả lại tự do cho tôi và bảo rằng Tập gia nợ tôi cả đời này cũng trả không hết, huynh ấy muốn bù đắp cho tôi. Nhưng điều thực sự có thể làm là để tôi tự do vì huynh ấy nhận ra. Trái tim của tôi đã không có huynh ấy. Bầu không khí chợt ngưng động, đất trời yên lặng. Nhưng lòng thiết thủ như dậy sóng. Hạnh phúc trước mắt nên nắm bắt hay lẩn tránh. Một lúc lâu thiết thủ nhẹ nhàng cầm lấy tay Tiểu Trân nói một câu. Muội có thể chờ ta không? Chờ, hạnh phúc đang ở trước mắt, còn chờ gì nữa, tại sao phải chờ? Xem ra huynh không những giỏi đánh nhau mà còn ăn rất khỏe, từ khi hai người họ đi huynh chỉ biết cắm cúi mà ăn. Ăn no đánh nhau mới được. Tôi biết huynh từng giết nhiều người như vậy chắc là phải dũng cảm lắm. Kẻ đáng chết thì tôi không mềm lòng mà cũng chưa từng nghĩ là có dũng cảm hay không. Đương nhiên là có, Lãnh Huyết dũng cảm có gan trả lời tôi một chuyện không? Nói thử xem. Trả lời thật lòng nha. Huynh thầm mến tôi phải không? Đừng vờ vịt nữa, người ngay không làm chuyện mờ ám, thích thì nói thích, tránh né vậy còn gọi là anh hùng sao? Tôi, Lãnh Huyết chết tiệt, chỉ có một câu nói hoài không xong, nhát gan. Bánh bao có độc. Mặt Lãnh Huyết chợt tím đen, trong bánh bao có chất kịch độc. Ba người áo đen đồng loạt nhảy xuống, Lãnh Huyết bị độc công kích làm sao đối phó đây? Lão tứ của Đường môn thất sát. Kim Kiếm đồng tử. Lũ thối tha Đường môn còn muốn chạy đâu? Thì ra các kiếm đồng đang vây đánh người này. Hừ, tưởng trà trộn vào phủ là có thể che được tai mắt à? Với thần dũng của tứ kiếm đồng dù ngươi có chạy đằng trời cũng không thoát. Gia Cát tiên sinh tưởng Vô Tình đã chết nên đích thân truyền võ nghệ cho tứ kiếm đồng nên võ công của cả bốn đã tiến bộ vượt bậc. Bọn tiểu quỷ miệng còn hôi sữa này rốt cuộc là thế nào? Ngân kiếm đồng tử. Bọn ta là truyền nhân của thần bổ Vô Tình, ngày sau sẽ vang danh thiên hạ, trừ gian diệt bạo. Đồng kiếm đồng tử. Hừ, được chết dưới tay bọn ta là vinh hạnh cho ngươi lắm. Thiết kiếm đồng tử. Đã lãnh giáo được bản lĩnh của bọn ta rồi thì cứ ngoan ngoãn bó tia chịu trói đi. Lớn giọng quá, bọn bay là cái thá gì mà muốn bắt ta? Nằm mơ à? Coi chừng có độc. Ha ha, một lũ ngốc xít chết đi cho ta. Ám khí tứ tuyệt, Tuyết Lý Trâm. A, công tử đến rồi. Khinh địch thất bại, các con làm ta thất vọng quá, trở về phủ chịu chép phạt cho ta.
Để Tứ Kiếm Đồng có được kinh nghiệm vô tình giao cho Tứ Kiếm Đồng nhiệm vụ nhưng lại ngấm ngầm đi theo để đề phòng bất trắc xảy ra. Đệ tử sẽ về giáo hối. Làm việc phải có trước có sau, phải bắt hắn về phủ, còn có luận công xá tội hay không thì còn phải chờ thế thúc quyết định. Tuân lệnh. Chung quy thì tình thầy trò vẫn rất là thâm tình. Nhưng đã là người của Đường môn thì bản lĩnh tuyệt không đơn giản như vậy. May mắn vô tình đã kịp phát giác. Quân ám toán ti tiện. Hê hê, chậm quá, việc xú bổ khoái làm bây giờ là thu nhặt thi thể. Kim Kiếm. Con nít cũng không tha, ngươi là hạng nào vậy? Ta mới là lão tứ của Đường môn thất sát, Đường Thi. Tên hồi nãy chỉ là mồi nhử để các ngươi vào chồng thôi, nếu không tứ quỷ đau có uy phong đến thế. Thấy 4 tên đồ nhi ngây thơ dễ thương ta cũng muốn nương tay nhưng sống mà đau khổ thì chết đi còn hơn. Sống không bằng chết, chỉ đạo của môn chủ thật thâm thúy. Là Đường thập ngũ phái ngươi đến. Nỗi đau mất đồ đệ cũng là sự trừng phạt của Đường môn. Ta còn muốn phế 2 tay ngươi, cắt lưỡi ngươi để ngươi trở thành phế nhân đau khổ suốt đời. Kết quả như vậy chắc môn chủ sẽ hài lòng. Yêu nghiệt, chết không đáng tiếc. Không dàn được lửa nộ vô tình liền xuất chiêu, Mẫu Thiên Phong Tuyết. Ám khí của vô tình danh chấn thiên hạ nhưng gặp lão tử thì không có đất dụng võ đâu. Vô tình hết sức bất ngờ. Ngoài môn chu ra không ai có thể dùng ám khí để phá được phòng tuyến của ta. Bởi vì võ công của lão tử là khắc tinh của ám khí. Đường Thi tam bách thủ. Tình cảnh của Lãnh Huyết thì càng tệ hại hơn. Võ công của những kẻ lạ mặt cũng không phải vừa. Chiêu thức tinh xảo, đúng là sát thủ có khác. Tiêu rồi, chuồn thôi. Phát hiện kẻ đến không đơn giản và đã bị trúng độc Lãnh Huyết buộc phải chọn con đường tẩu vi. Chưa đấu đã chạy, chắc là sợ liên lụy mình. Nhưng đâu phải cứ muốn chạy là được. Đường môn sát thủ, Đường Tam Táng. Phong quang đại táng, lão đại Đường Tam Táng, là kẻ cuồng bạo giết người như dã, luôn đem đầu nạn nhân treo ở nơi cao để thị chúng. Sinh Hữu Sở Táng, người này hung tàn không kém gì lão huynh, luôn muốn chôn sống nạn nhân làm thú vui. Tăng Võ Khả Táng, đứng hàng cuối cùng nhưng lại là kẻ hung bạo nhất, giết người không thấy xác. Những con thú mà Đường Tam Táng đã chấm thì đừng hòng chạy thoát. 3 huynh đệ này là lũ bại hoại hạng nhất, chả trách thủ pháp lại cao minh như thế. Địch đã có sự chuẩn bị, mau đi tìm nhị ca bảo huynh ấy phải đề phòng. Vậy sao được, huynh đang bị thương tôi không thể bỏ huynh được. Trong lúc sinh tủ này đừng có vờ vịt nữa, Tập Mai Hồng cô nương có thích tôi không? Mai Hồng không ngờ Lãnh Huyết lại hỏi như vậy nên không biết phải trả lời ra sao. Hê hê, lúc sinh ly tử biệt lại bộc bạch chân tình, tiểu cô nương cứ nói thật ra đi bằng không sẽ không còn cơ hội nghe giọng nói của hắn đâu. Thấy mặt Lãnh Huyết tím ngắt chứng tỏ độc đã ngấm nên nhị táng không cần phải vội. Tôi thích huynh. Vậy thì được rồi, nếu là vậy thì hãy để tôi chuyên tâm ứng chiến. Đi đi. Lãnh Huyết vung kiếm làm sập tường nhằm đoạt lộ đám cao thủ. Huynh không được chết, phải chờ tôi trở về đó. Tập Mai Hồng biết phải tìm bằng được thiết thủ thì Lãnh Huyết mới có cơ may sống sót. Con đường duy nhất của hai ngươi là địa phủ, đừng hòng có thể tìm được yên bình ha ha. Tam Táng dễ gì để con mồi chạy thoát lập tức đuổi theo, nhưng Lãnh Huyết đã dốc sức tàn tung ra một đường kiếm vô cùng hung mãnh. Tiểu Chân thích ở bờ sông ngắm trăng, thiết thủ chắc đang ở đó. Tập tiểu thư, cơ sâu chuyện gì thế? Lãnh Huyết sắp chết rồi. Không kịp hỏi thêm thiết thủ lập tức phóng đi. Kẻ nào ngăn ta phải chết? Thiết Hoạch ngân câu. Được chết dưới tay nhị sư ca ta ngươi thật may mắn. Tứ sư đệ bình an là được rồi, rốt cuộc là có chuyện gì? Bọn chó Đường môn nếu đến sớm hơn một ngày thì người phải chết là đệ, nghĩ lại vẫn còn thấy vã mồ hôi. Hồi thiên đan của Diệp Thần Y, không ngờ đệ lại là người thử nghiệm đầu tiên, Âu cũng là vinh hạnh ha ha. Vinh hạnh này lần sau nhường huynh đấy. Thì ra sau trận tập Gia Trang, Gia Cát tiên sinh đã thấy được dã tâm của Đường môn nên mới nhờ Diệp Nhất chỉ giúp. Diệp Nhất chủ là đệ nhất thành chủ của đại nội, sau bao ngày đêm nghiên cứu ông cũng chế ra được hồi thiên đan trị bách độc.
Kỳ độc của Đường môn đã nổi tiếng mấy trăm năm nay, để đối kháng với Đường môn, Hồi Thiên Đan cũng đã có bản lĩnh lắm rồi. Khi Thiết Thủ và Lãnh Huyết vừa định ra ngoài thì Hồi Thiên Đan cũng vừa luyện xong, và nó được bí mật đem tới Thần Hầu phủ. Lãnh Huyết tiện tay lấy một lọ định tặng Mai Hồng, không ngờ lại là vật cứu mình. Lãnh Huyết đã nuốt Hồi Thiên Đan, Đường Tam Táng lại không biết điều này nên cố tình chậm trễ làm Lãnh Huyết có thời gian hồi phục. Nếu bọn chúng không quá chủ quan thì chỉ sợ người thiệt mạng là đệ. Vừa rồi đệ thoát nhưng không có nghĩa là đệ may mắn. Nghĩa là sao? Đệ rất nhạy cảm mà, chẳng lẽ không phát giác ra một luồng sát khí đang đến sao? Đồ khốn, huynh dám lừa tôi khổ sở thế hả? Quyền thế còn hung hãn hơn cả mình. Vô Tình lúc này đang gặp phải khắc tinh của mình. Xú bổ khuấy, được chết dưới tay Đường Thi Tam Bách Thủ là vinh hạnh của ngươi đó. Ai sống ai chết đừng nói quá sớm. Hy vọng là ngươi không bỏ chạy, nếu không ta sẽ thất vọng lắm. Ngươi sẽ không thất vọng đâu. Lại trò cũ dích, làm sao đả thương ta. Chỉ làm ngươi bại nhanh hơn thôi. Tên này quả nhiên là cũng có chút cân lượng. Hỏa phụng dáng thế. Muốn dùng hỏa khí à? Tam Bách Thủ của lão tử ngoài tốc độ ra còn cứng như sắt thép. Ám khí chỉ đủ gãi ngứa cho ta thôi. Đừng chống cự nữa, chịu chết đi. Bánh xe ỷ vân tọa xoáy gấp cản trảo thủ đang sấn tới. Ám khí của Vô Tình chỉ có như thế, rõ ràng ta là khắc tinh của ngươi, trừ phi có kỳ tích xuất hiện, nếu không số ngươi khó thoát chết. Kẻ hèn kém mới trông chờ kỳ tích, môn hạ của Gia Cát tiên sinh chỉ biết tạo ra kỳ tích. Lúc này các kiếm đồng đã dần hồi tỉnh, điều này làm cho lão tứ Đường Thi rất bất ngờ. Sao lại thế? Chúng chất kịch độc của Tam Bách Thủ là tan xương, sao bọn nhóc này lại còn sống? Chứng tỏ bảng môn tà đạo của ngươi vẫn không có gì hay. Hừ, càng hay, ta sẽ giết ngươi trước mắt chúng rồi sẽ tiêu diệt từng đứa một sau. Hừ, Trương Thanh thế chứng tỏ trong lòng ngươi đang sợ. Tứ kiếm đồng có gì đáng ngại không? Công tử đừng lo, chỉ là mấy vết thương ngoài da không đáng gì. Tuy nói vậy nhưng nhìn khí sắc cũng biết tứ kiếm đồng bị thương không nhẹ, chỉ không tỏ ra yếu đuối trước kẻ địch thôi. Vậy thì tốt rồi, các con tỉnh lại đúng lúc lắm, hãy chứng kiến kỳ tích thứ hai của đêm nay. Chú ý nhìn kỹ, ta sẽ dùng cọng cỏ này phá giải Đường Thi Tam Bách Thủ của kẻ tự xưng là khắc tinh của ám khí. Phục Tê Trấn, Lầu Thái Tuế. Bọn ta đã 5 lần 7 lượt đến đây mà tên họ Lam vẫn không gặp mặt, vậy là tại sao? Hừ, ân oán trước đây tứ đại gia đều là người bị hại, Lam trấn chủ tại sao lại cự tuyệt không gặp, Triển đường chủ cũng nên giải thích cho chu mỗ hiểu. Nhị vị xin chớ tức giận, không phải là Triển mỗ làm khó đâu. Nam đường chủ, Triển phục. Từ sau khi chuyện gian tế Đường môn, mọi chuyện lớn nhỏ của Tây Trấn đều do ông lo liệu. Triển đường chủ, chúng tôi đến đây là có việc thương lượng với Lam trấn chủ. Tứ đại gia như răng với môi, có gì khó khăn cứ nói. Từ lúc biết phu nhân mất, trấn chủ luôn nhốt mình trong phòng không cho ai làm phiền. Đừng nói là người ngoài, cả tôi cũng không được gặp. Nguyên Sơn suy sụp đến thế sao? Hừ, trong đầu chỉ chứa toàn nữ nhi tư tình, tên họ Lam ngươi có còn là anh hùng không? Lam Nguyên Sơn ngươi ra đây, mất vợ mà lại trốn vào đó mà khóc than ư, thật xấu hổ. Ân Thừa Phong bị kích động dị thường vì chàng cũng có cùng một nỗi đau, khó khăn lắm chàng mới lấy lại được tinh thần, chàng muốn Lam Nguyên Sơn cũng làm được. Lam Nguyên Sơn, là nam nhi thì hãy ra đây. Chỉ tiếc là hiện thực đã phá tan hy vọng của chàng. Hả? Thừa Phong, Lam Nguyên Sơn sao rồi? Chúng ta đến muộn rồi, Lam Nguyên Sơn đã chết. Trước mặt hai người là một cảnh tượng thê lương. Càng yêu thì càng khổ. Tình yêu sâu nặng nhất lại như con dao sắc bén nhất, có điều nó giết người mà ta không thấy máu. Cửu nhất hành động. Chú ý xem ta dùng ngọn cỏ này phá giải Tam Bách Thủ của tên yêu nghiệt Đường môn này thế nào. Chết đến nơi rồi mà còn khoác lác, để ta xem ngươi có tài cán gì mà ngồi đó bốc phét. Chiến thắng là cốt ở tâm, không được hấp tấp mới có thể dùng sở trường của mình khắc sở đoàn của địch. Yêu nhân này quá nôn nóng nên phạm phải đại kỵ của binh gia. Đệ tử xin ghi nhớ lời giáo huấn của công tử. Mẹ kiếp,
hôm nay nếu không băm vằm ngươi ra thì lão tử còn mặt mũi nào sống trên giang hồ nữa. Đường Thi tam bách thủ, thi ti liệt hồn siêu siêu thủ. Đường Thi há lại không biết kế khích tướng sao, nhưng vì nôn nóng nên không chú ý. Độc chảo úp chụp xuống Vô Tình. Chảo pháp thế này đủ để lừa bịp giang hồ. Nếu không nhìn thấy sơ hở của ngươi thì chiêu này không dễ đối phó. Ám khí tứ tuyệt, phong hoa tuyết nguyệt, nguyệt bán loan. Đường Thi, chịu thua đi. Mượn gió, mượn lực, mượn thế, nhũ cực phá cương. Một ngọn cỏ yếu ớt nhưng khi tiếp xúc với chảo kình lại tạo ra một lực hùng mạnh. Đường Thi đâu biết rằng chiêu thức vừa rồi của Vô Tình đã đạt đến cảnh giới biến cái hữu hạn thành vô hạn. Tà thuật, đừng tưởng sẽ hù dọa được ta. Đúng lúc này thì kỳ tích xuất hiện. Một cảm giác đau đớn kinh hãi lan khắp toàn thân của Đường Thi. Vô Tình đã nhìn thấy chảo của Đường Thi là chí cương, âm dương mất cân bằng nên dùng nhu lực hóa cực dương thành chí âm cản phá được địch. Phế tay của ngươi đã là phúc cho ngươi rồi. Trong tròn có khuyết, trong khuyết có tròn, sinh biệt bất tức chính là tình ảo của ám khí tứ tuyệt. Nếu có bại thì ta cũng quyết cùng chết với ngươi. Đường Thi lao lên thí mạng với Vô Tình nhưng ám khí đã như cắt vung ra. Số bổ khoái, cuối cùng ngươi cũng phải chết cùng ta. Kẻ thất bại đáng thương, nhưng ngươi lại phạm một sai lầm, ai cũng biết ỷ vân tạo của Vô Tình là không thể tùy tiện đến gần. Vĩnh biệt, thiên đường vô lộ, vô số hỏa dược phóng ra, Đường Thi như một quả pháo sáng bay lên trời. Công tử có sao không? Ta vẫn còn một sứ mệnh quan trọng chưa làm xong, dù có muốn chết ông trời cũng không cho, các con sao rồi? May mà có ô giáp hộ thân, nếu không Tứ Kiếm Đồng đã thành quỷ cả rồi. Cái áo này lợi hại thật, không những đỡ được chảo kình mà còn kháng được kịch độc. Thế Thúc quả là thánh minh. Thần hầu phủ. Thế Thúc, mảnh vải này phát ra ánh sáng kỳ dị, chất liệu hiếm thấy, chẳng lẽ là Huyền Trang Thiên Trù? Đúng, mảnh vải này là do Huyền Trang đem từ Tây Trúc về. Nghe nói mảnh ô bố này được chế từ vật liệu thần bí có năng lực kỳ diệu, đao chém không đứt, lửa đốt không cháy lại chống độc, có phải không ạ? Lão Phu đã thử nhiều lần rồi, quả thật lời đồn không sai. Năm xưa Huyền Trang đại sư tặng vua Đường báu vật này, vua Đường không nỡ dùng nên giữ lại. Ai ngờ mấy trăm năm qua vẫn giữ trong bảo khố, mấy năm trước đây ta vì có công hộ giá nên Thánh Thượng đã ban tặng. Tấm vải này không tầm thường, chắc Thế Thúc cũng làm như vua Đường giữ lại bên mình. Còn một lý do nữa là ta chưa tìm thấy công cụ thích hợp để may nên vẫn để đó. Nghĩ cũng đúng. Cho đến một hôm lão Phu nghĩ ra là phải tìm công cụ may từ Tây Trúc. Cuối cùng lão Phu tìm được một loại kim loại cứng hơn cả mảnh vải này. Có thể may thành những chiến giáp độc nhất vô nhị. Nhưng không chỉ may một mà là 4. Tấm vải này đủ may thành 4 cái vừa vặn với Tứ Kiếm Đồng. Tứ Kiếm Đồng tuổi nhỏ, võ công sao có thể nhận được món quà quý như thế. Chính vì Tứ Kiếm Đồng còn nhỏ tuổi ít kinh nghiệm nên cần phải có bảo y hộ thân, chúng theo con nhiều năm cũng nên cho chúng luyện tập để trưởng thành. Có thiên y của Huyền Trang hộ thân là chúng có thể yên tâm mà phát huy hết khả năng, cho dù gặp cao thủ đường môn. Tính mạng của các con là do Thế Thúc cứu đấy, hy vọng các con không phụ lòng của Thế Thúc. Đệ tử nhất định sẽ không phụ lòng tiên sinh và công tử. Vậy thì tốt, chúng ta về phủ để chuẩn bị cho cuộc chiến ác liệt hơn. Lão hồ ly Sái Kinh chắc cũng đợi lúc này ra tay rồi đây. Thừa tướng Sái Kinh bao nhiêu năm nay luôn kết bè kết phái, ngấm ngầm chống đối Gia Cát tiên sinh, lần này chắc chắn Sái Kinh sẽ giở thủ đoạn rất tàn độc nên thần sắc Vô Tình mới nghiêm trọng như vậy. Tiên nhi, ta chưa cho phép sao nàng lại chết đi, sao lại bỏ ta mà đi. Trên đời này không ai sắc nước hương trời bằng nàng, ta sống để làm gì nữa. Tiền đại phu, làm trấn chủ có thể cứu được không? May mà ta tới kịp thời nên tính mạng mới có thể cứu được, có điều. Điều gì? Tâm bệnh của Sơn Nhi thì không có thuốc nào chữa được, dù sống cũng như chết. Chu thành chủ, Nguyên Sơn nhờ ta giao cái này cho thành chủ. Vậy là sao? Nguyên Sơn nói y đã suy nghĩ kỹ, nếu thành chủ không muốn thấy Tây Trấn bị hủy hoại thì hãy làm trấn chủ. Đáng ghét,
Tên họ Lam này cả cơ nghiệp của tổ tiên truyền lại mà cũng dâng cho người khác. Hôm nay không mắng y thì ta không là người. Muốn mắng thì để ta làm cho. Nếu không tận mắt chứng kiến thì không ai ngờ được con người này cách đây không lâu là một đấng anh hùng cao ngạo. Sững người nhìn người đã từng cùng mình chống lại cường địch, trái tim Chu Bá Vũ chợt nhói đau. Lam Nguyên Sơn, huynh phải biết rằng tôi phải lấy hết can đảm mới dám đến đây. Chắc huynh không thể biết được tôi hận huynh đồng thời lại sợ huynh đến mức nào đâu. Tôi hận huynh vì huynh đã gây chia rẽ, vì huynh đã hủy đi sự tự tin và tôn nghiêm của tôi, cướp đi tất cả của tôi. Nhưng tôi lại sợ huynh, chỉ cần hơi nghĩ đến huynh là tôi thấy xấu hổ vô cùng. Huynh biết tại sao không? Tôi đã xâm phạm thê tử của huynh, đã làm chuyện vô sỉ nhất trong võ lâm. Nếu được lựa chọn thì tôi đã sớm kết liễu đời mình rồi, nhưng tôi không thể chết vô ích như thế. Hãy đứng dậy đi, những lời này sao huynh lại chịu được cơ chứ? Chỉ cần huynh đứng dậy thì dù có chịu 100.000 nhát đao của huynh tôi cũng chịu. Hai người đứng ngoài cũng phải cảm thán cho tình cảnh hiện giờ. Quái lạ, chẳng phải là vào mắng Lam Nguyên Sơn ư, sao không nghe gì hết? Không nghe thấy gì cũng đúng, vì tất cả những tiếng gào thét đều chỉ diễn ra trong đầu Chu Bá Vũ. Võ công, địa vị của chàng tuy cao nhưng vẫn là người thường, vẫn không dám đối mặt. Sau trận tứ đại gia tan rã, Chu Bá Vũ là người tổn thất ít nhất, nhưng vết thương lòng chàng khó hồi phục hơn ai hết. Tất cả mọi đau khổ đều do Đường Môn mà ra. Rốt cuộc huynh có mắng Lam Nguyên Sơn không? Không, tôi chỉ nói với huynh ấy một chuyện thôi. Chuyện gì? Thiên cơ bất khả lộ. Tháng 10, trời thu trong xanh, mùa thu năm nay xảy ra rất nhiều chuyện, lại toàn là những chuyện kinh thiên động địa gây chấn động giang hồ. Ngày 14 tháng 10, hợp binh tứ đại gia do Chu Bá Vũ và Ân Thừa Phong dẫn đầu đã quét sạch 10 mấy bang phái do Đường Môn ngấm ngầm thôn tính. Không biết là họ lấy tin mật báo từ đâu, chỉ biết những nơi họ tấn công toàn là nơi cao thủ Đường Môn ẩn trốn. Chỉ trong 8 ngày võ lâm đã gặp một trận mưa máu vô tiền khoáng hậu. Quần hùng trong thiên hạ choàng tỉnh mộng, giật mình vì ma trào của Đường Môn đã lan khắp Trung Nguyên, thế lực lớn mạnh. Ngày 13 tháng 10, Chu Bá Vũ và Ân Thừa Phong công cáo thiên hạ để chống lại Đường Môn, tứ đại gia sẽ chính thức sát nhập lại với tên là tứ đại nhất gia. Nghe tin này cả giang hồ đều chấn động và liên tiếp những chấn động khác lại xảy ra. Tứ đại nhất gia sẽ do 3 vị gia chủ cùng lãnh đạo không phân cao thấp chỉ dựa vào tuổi để phân thứ tự. Lam Nguyên Sơn là đại gia chủ, Chu Bá Vũ là nhị gia, Thừa Phong là tam gia. Ngày 14 tháng 10, triều đình bố cáo thiên hạ, tứ đại danh bổ vì làm trái với chức vụ nên bị cách chức giáng xuống làm thường dân. Tứ đại danh bổ lại do Gia Cát tiên sinh đỡ đầu. Tin tức đồn khắp Thần Châu, giang hồ bán tán xôn xao, trong đó người đáng nghi nhất là thừa tướng Sái Kinh, người đã nhiều lần dò xét khuyết điểm của tứ đại danh bổ. Ông ta chờ khi thời cơ chín mùi liền tâu lên hoàng thượng. Gia Cát tiên sinh vì bảo vệ tính mạng cho tứ đại danh bổ nên đành phải cầu toàn cách chức 4 người. Ngày 29 tháng 10, tin cuối cùng làm chấn động hơn cả là trước linh vị của Đông Bảo Bảo chủ Hoàng Thiên Tinh, tứ đại nhất gia bắt tay tứ đại danh bổ để bảo vệ Thần Châu, tiêu diệt Đường Môn với tên là Cửu Nhất. Cửu Nhất không chỉ là thời gian mà là ám chỉ sự hung hiểm của cửu tự nhất sinh. Đời sau giang hồ vẫn còn lưu lại 8 chữ, kinh lôi thất thập cửu nhất hành động. To be continued.